Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa quyết định phê duyệt và công bố danh mục các khu vực phải thiết lập hành lang bảo vệ bờ biển Đà Nẵng. Tổng chiều dài các khu vực phải thiết lập hành lang bảo vệ bờ biển được xác định là 73,9 km, gồm 21 khu vực nằm trên địa bàn 13 phường thuộc 4 quận ven biển thành phố Đà Nẵng. Mỗi khu vực bảo vệ đã được xác định theo tọa độ, địa giới hành chính và phân chia thành mỗi đoạn bờ cụ thể. Quyết định cũng nêu rõ các đặc điểm hiện nay của mỗi khu vực gây ảnh hưởng đến hành lang bờ biển như thế nào và đặt ra mục đích yêu cầu cần thiết bảo vệ bờ biển của từng khu vực ra sao, bảo vệ duy trì giá trị hệ sinh thái, giảm thiểu sạt lở, đảm bảo quyền tiếp cận của người dân tới biển, bảo vệ cụm di tích.